Sau đây chúng tôi xin giới thiệu ban hợp ca của Hội đồng Hương Quảng Nam Đà Nẵng với nhạc phẩm Cảm ơn anh của nhạc sĩ Trầm Tử Yên, nhân sự tự nhớ và tri ân của chúng ta đối với các anh, những người lính Việt Nam Cộng hòa can trường đã nằm xuống nơi đất mẹ, đã cống hiến tuổi thanh xuân, đã đóng góp xương máu hay đã mất một phần thân thể để bảo vệ nền dân chủ tự do của miền Nam và để chúng ta ở đây được sống trong an bình nơi miền Nam tự do hạnh phúc trong suốt 25 dài.